để mình kể bạn nghe chuyện thế này. Có một cuộc đua kéo dài mấy năm trời. Một bên là mấy mô hình học sâu, nghe tên thôi đã thấy sợ luôn. Nào là mạng neuron nhiều tầng, đủ loại kiểu mới ra lò mỗi năm. Bên còn lại, nói thật, nghe khá là chán, chỉ là một đống cây quyết định công lại với nhau. Vậy mà trên kiểu dữ liệu dạng bảng, mấy file có hàng có cột bạn gặp mỗi ngày ấy, cái bên nghe chán chán kia lại thắng. Thắng đi thắng lại nhiều năm liền. Nó tên là XGBoost. Chỗ làm mình tò mò nhất là nó thắng không phải nhờ nhiều dữ liệu hơn, cũng không nhờ máy khỏe hơn. Thứ giúp nó thắng lại là cái bạn từng học hồi cấp 3 rồi tưởng quên luôn rồi. Đạo hàm. Đúng vậy, mấy cái đạo hàm bậc 1 với bậc 2 ấy. Chào bạn, lại là mình đây. Hôm nay mình với bạn ngồi lại, đi từ con số 0 để xem XGBoost thật ra chạy kiểu gì. Mà chắc là chỉ cần đúng 2 thứ thôi, đạo hàm và cây quyết định, đúng không nhỉ? Ăn miếng nước, uống miếng bánh, rồi mình vào luôn. Rồi, trước khi lao vào chi tiết, mình vẽ cho bạn xem tấm bản đồ của cả video này, để bạn luôn biết chúng ta đang đứng ở đâu và sắp đi tới đâu. Điểm xuất phát, ngay đây, là thứ quen thuộc nhất, là một cái cây quyết định. Bạn cứ hình dung nó như một chuỗi câu hỏi đúng hay sai, dẫn bạn tới một câu trả lời. Đi tiếp một bước, thay vì xài đúng một cây, mình ghép nhiều cây lại với nhau, cây phía sau lo sửa lỗi cho cây phía trước. Cách làm này có tên là boosting. Rồi, ta tới mảnh ghép làm nên khác biệt, đó là đạo hàm. Đây là chỗ XGBoost dùng đạo hàm để biết phải sửa lỗi theo hướng nào và sửa bao nhiêu là vừa. Ghép cả ba thứ đó lại, cây quyết định, boosting và đạo hàm, bạn có XGBoost. 4 điểm này chính là con đường tự mình sẽ đi, từ trái qua phải. À, để bạn yên tâm một chuyện nhé. Mọi công thức trong video mình lấy thẳng từ bài báo gốc năm 2016 của Chen Chi Chen và Carlos Gestrin. Cái thư viện này bắt đầu từ năm 2014 tại một nhóm nghiên cứu tên DMLC, không có chỗ nào mình tự nghĩ ra cả. Giờ thì mình quay lại điểm đầu tiên nha, là cái cây quyết định. Mà khoan đã, một cái cây thì cũng phải nhìn vào cái gì đó chứ. Nên trước khi xem nó suy nghĩ ra sao, mình coi thử nó làm việc với loại dữ liệu nào đã. Đây, dữ liệu dạng bảng. Mỗi hàng là một trường hợp, ví dụ một người dùng. Mỗi cột là một thông tin về người đó, mình gọi là đặc trưng, ví dụ như tuổi, số lần ghé thăm, thời gian ở lại. Và có một cột đặc biệt, cột màu vàng này. Đây là câu trả lời mình muốn biết. Ví dụ, người này có quay lại nữa hay không? Mình gọi nó là nhãn, ký hiệu là Y. Việc đặt ra ở đây rất gọn là nhìn mấy cột đặc trưng bên trái, rồi đoán cho ra cột Y bên phải. Gặp một người mới mà mình chưa biết đáp án, chỗ ô dấu hỏi này, mình muốn điền vào đó một dự đoán. Viết gọn lại thì nó như vậy. Một hàm F nhận vào đặc trưng X, trả ra dự đoán Y mũ. Vì mình học từ những trường hợp đã biết sẵn đáp án, nên người ta gọi đây là học có giám sát. Rồi, giờ có dữ liệu, có mục tiêu. Giờ tới lượt cái cây. Nó đoán kiểu gì đây? Rồi, các bạn nghĩ cái cây nó đoán kiểu gì? Thực sự, nó đơn giản tới bất ngờ luôn. Nó chỉ là một chuỗi câu hỏi có hay không, hỏi nối tiếp nhau thôi. Bắt đầu từ trên. Hỏi, số lần ghé có lớn hơn 3 không? Có thì rẽ phải, không thì rẽ trái. Xuống nút sau lại hỏi tiếp. Thời gian ở lại có quá 8 phút. Cứ vậy, từng người được dẫn dần xuống một cái lá ở dưới cùng. Mỗi cái lá giữ sẵn một con số. Đó là câu trả lời của cây cho ai rơi vào lá đó. Nói gọn lại là cây nhận một người X, lần theo các câu hỏi để biết rơi vào lá nào, rồi trả về con số của lá đó. Người ta ký hiệu là F của X bằng V kép tại lá Q của X. Nhìn cách khác cho dễ hình dung nhé. Mỗi câu hỏi giống một nhát cắt thẳng trên mặt phẳng. Hỏi một câu, cắt một nhát. Hỏi nhiều câu, mặt phẳng chia thành mấy ô. Mỗi ô là một lá, và ai chung một ô thì nhận chung một câu trả lời. Nghe ổn đấy, nhưng nó có vấn đề. Cắt ít quá thì ô to đùng, gom chung những người chẳng giống nhau, cây đoán chật lất. Còn cắt nhiều quá cho khít từng người, mấy cái ô vụn ra lởng chởng, ôm sát từng điểm. Lúc đó cây thuộc lòng luôn cả mấy điểm nhiễu, gặp người mới là chật ngay. Cái này gọi là quá khớp. Vậy là một cây đứng một mình bị kẹt giữa hai đầu, hoặc là quá khờ, hoặc là kiểu học thuộc vẹt. Cả hai đều không ổn, chắc phải có cách khác thôi.
Đây, cách khác đây. Thay vì đi tìm một cây thiên tài làm đúng hết, mình làm ngược lại, gom một đống cây tầm tầm lại với nhau. Nghe hơi ngược đời đúng không? Nhưng mà cả nhóm cây sòng xoàng cộng lại đoán giỏi hơn một cây nghĩ quá nhiều. Nhưng gom lại thì có hai kiểu. Kiểu một là trồng nhiều cây cùng lúc, mỗi cây nhìn một phần dữ liệu hơi khác nhau, rồi lấy trung bình ý kiến của cả đám, giống như hỏi một đám đông rồi nghe theo số đông. Cái này hay gọi là rừng ngẫu nhiên hay random forest đấy. Kiểu 2 mới là cái mình cần, trồng cây lần lượt, xếp hàng một, cây mới sinh ra, nhìn xem nhóm trước còn sai chỗ nào, rồi lo dọn đúng chỗ đó. Cứ cây sau gánh phần lỗi của cây trước. Cái này tên là boosting. XGBoost chọn kiểu xếp hàng này. Chữ boosting trong tên nó là từ đây mà ra. Còn câu trả lời cuối cùng thì gọn lắm luôn. Đó là lấy phần đóng góp nho nhỏ của từng cây, cộng hết lại. Viết ra là y mũ bằng tổng của F1, F2 cho tới FK. Tới đây thì lòi ra luôn câu hỏi xương sống của cả video. Mỗi cây mới làm sao biết nhóm trước còn sai ở đâu và phải sửa nhiều hay ít? Đúng ngay chỗ đó là nơi đạo hàm bước vào đây này. Phần này mình đi chậm lại một chút vì nó là cái lõi của boosting. Cho dễ nhìn, mình soi đúng một điểm dữ liệu thôi nhé. Đây là đáp án thật của điểm này, là cái chấm vàng. Còn đây là con số cả nhóm cây đang đoán lúc này, là cái chấm xanh. Khoảng cách giữa hai cái đoạn đỏ này chính là mức mình còn đoán sai, cứ gọi nó là sai số còn lại. Giờ thêm một cây mới, việc của nó gọn gàng thôi. Nhìn cái đoạn đỏ kia, rồi đẩy con số dự đoán nhích lại gần đáp án thật. Đoạn đỏ ngắn lại một chút, thêm cây nữa, lại đẩy, đoạn đỏ ngắn thêm. Cứ thêm vài cây như vậy, mỗi cây mới nó gặm bớt phần còn sai. Tới một lúc, cái chấm xanh gần như chồng lên cái chấm vàng, sai số gần về không. Viết gọn lại là dự đoán mới bằng dự đoán cũ, cộng thêm phần cây mới đắp vào. Y mũ ở bước T bằng y mũ ở bước trước, cộng ST. Câu bạn cần nhớ là sai số còn lại chính là cái đích mà cây tiếp theo nhắm vào. Nhưng mà mình cứ nói sai, nói còn lệch hoài. Muốn cái máy tự làm được chuyện này, mình phải đặt được một con số cho cái sự sai đó. Con số đó có hẳn một cái tên đấy, và đó là chỗ mình phân tích tiếp. Rồi, con số đó có tên hàm mất mát. Nó chấm điểm xem một dự đoán lệch khỏi đáp án bao xa. Ví dụ dễ nhất là với 1 điểm, mất mát bằng đáp án thật trừ dự đoán, rồi bình phương lên. Đoán chúng y chang thì mất mát bằng 0. Lệch càng nhiều thì càng lớn, mà có bình phương nên nó phình lên rất nhanh. Vẽ ra thì thành một đường cong hình cái chén. Trục ngang là dự đoán, trục dọc là mất mát. Đáy chén là chỗ đoán trúng, còn chỗ mình đang đứng nằm đâu đó trên sườn. Độ cao chính là mức sai hiện tại. Các bạn nhớ cái đoạn đỏ co lại lúc nãy không? Nó đúng là cái này. Kéo dự đoán trượt xuống đáy chén. Vậy giảm sai, nói cho gọn, là trượt xuống đáy của đường cong này. Với mấy bài đoán có hay không, đường cong đổi dáng một chút, tên là log loss. Nhưng ý thì vẫn y hệt, vẫn là một đường cong và mình muốn xuống chỗ thấp nhất. Cộng mất mát của tất cả các điểm lại là ra tổng mức sai của cả mô hình. Nhưng nhớ chứ, việc cứ chăm đoán chúng hết là dính quá khớp, nên thứ mình thật sự muốn kéo cho nhỏ nhất không chỉ có mất mát, còn một bảnh nữa. Phần sau mình sẽ ghép nốt. Đây, cái mảnh còn thiếu nằm ở đây. Chỉ chăm kéo mất mát xuống là dính đúng cái bẫy hồi nãy. Đó là cây học thuộc lòng, quá khớp. Nên cái thứ mình kéo cho nhỏ không phải chỉ mỗi mất mát không đâu. Thứ mình thật sự nhắm vào ấy gọi là hàm mục tiêu. Nó gồm 2 phần. Phần 1 là tổng mất mát, đo mô hình khớp dữ liệu tới đâu, cộng hết các điểm lại. Phần 2 là một khoản phạt, ký hiệu omega, mô hình càng rườm rà thì phạt càng nặng. Ghép lại cho gọn này, hàm mục tiêu bằng tổng mất mát cộng tổng omega của tất cả các cây. Phần xanh dương lo chuyện khớp dữ liệu, phần xanh lá lo chuyện đừng để nó rườm rà. Sao phải có 2 phần nhỉ? Bạn hình dung một cái cân nhé. Bên trái khớp dữ liệu cho khít, bên phải giữ cho mô hình gọn. Nhưng hết về bên trái, cây thuộc lòng cả phần nhiễu, sinh ra quá khớp. Nhưng hết về bên phải thì cây sơ sài, bỏ lỡ luôn quy luật. Mô hình thực sự ngon ấy là nằm ở khúc giữa. Cái cân này chính là một điểm XGBoost làm khác đi. Khoản phạt giữ cho gọn, được gắn thẳng vào mục tiêu ngay từ đầu, chứ không phải dán thêm vào sau. Nhưng nói gọn với một cái cây thì nghĩa là sao nhỉ? Cái gì khiến một cái cây trở nên rườm rà?
Mình mở cái omega đó ra, ngó vào bên trong xem sao. Rồi, mở cái hộp omega ra. Bên trong có đúng 2 cái núm. Cả hai cùng làm một việc, đó là ghim cho cây đừng rườm rà. Núm thứ nhất, gamma nhân T. Với T là số lá của cây, mỗi cái lá đẻ thêm phải chịu thêm một khoản phạt gamma, nên cây nào cứ chẻ ra cả trăm lá li ti thì bị phạt rất nặng. Núm này đẩy cây về phía ít lá cho gọn lại. Nhìn cho dễ thì cây ít lá thì ranh giới mượt, cây nhiều lá thì ranh giới lởm chởm. Gamma nhân T phạt đúng với cây lởm chởm đó. Lá càng nhiều thì phạt càng nặng. Núm thứ hai, 1/2 lambda nhân tổng bình phương cấp trọng số lá. Các bạn nhớ mỗi cái lá giữ một con số W chứ. Nếu mấy con số đó phình to quá thì mô hình phản ứng thái quá với từng điểm. Lambda bóp chúng nhỏ lại cho khiêm tốn. Lambda càng lớn, mấy cái cột giá trị càng bị nén thấp. Ghép lại full hết thì ta có omega bằng gamma nhân T cộng 1/2 lambda nhân tổng bình phương W. Hai cái núm nói chung một câu, đừng để cây màu mè hơn mức cần thiết. Đơn giản hơn thì đoán cái mới tốt hơn. Rồi, giờ mình có đủ cả mục tiêu rồi. Mất mát cộng với cái omega này. Nhưng bấy nhiêu thì đâu thể nặn ra hết đám cây cùng một lúc. Phải trồng từng cây một, mà trồng phải thật cẩn thận cơ. Chúng ta tìm hiểu tiếp thôi nào. Mình đã có cái đích rồi, là cái hàm mục tiêu. Giờ tới cách đi này. Không nặn hết cây cùng một lúc, mà thêm từng cây theo từng vòng. Vòng 1, vòng 2, vòng 3. Mỗi vòng dự đoán lại được cập nhật. Nhớ công thức cập nhật hồi nãy chứ. Dự đoán mới bằng dự đoán cũ cộng cây mới. Y mũ ở bước T bằng y mũ bước trước cộng FT. Nhưng đây là chỗ cẩn thận đây này. Mình không cộng nguyên cả cây vào. Mình nhân nó với một con số nhỏ tên là eta rồi mới cộng. Thành ra là mới bằng cũ cộng eta nhân cây mới. Eta là tốc độ học, thường nhỏ thôi, cỡ 0,01 đến 0,3, mặc định là 0,3. Sao phải ghim lại nhỉ? So thử hai bên nhé. Eta lớn thì bước nhảy lớn, nhìn thì nhanh đấy, mà dễ nhảy quá đà, lắc qua lắc lại rồi lại dính quá khớp. Eta nhỏ thì bước đi nhỏ, chậm hơn, cần nhiều cây hơn, nhưng tới đích chắc chân và đoán cây mới tốt hơn. Vậy là cách làm đã rõ rồi. Mỗi vòng thêm một cây đã ghim nhỏ lại để kéo hàm mục tiêu xuống thêm chút nữa. Nhưng còn đúng một câu hỏi to đùng chưa trả lời, đó là mỗi vòng làm sao tìm ra được cây tốt nhất để thêm vào. Đây mới là lúc toán bắt đầu thú vị đấy. Rồi, kế hoạch đã rõ. Mỗi vòng thêm một cây để kéo hàm mục tiêu xuống. Vậy thử bắt tay tìm cây tốt nhất cho vòng này. Mình nhét cái cập nhật vào trong hàm mục tiêu. Cái nhận được là hàm mục tiêu ở vòng T. Các bạn để ý phần mất mát nhé. Cái cây mới FT giờ nằm gọn bên trong hàm mất mát, dính chùm với dự đoán cũ. Nó kẹt ở trong đó. Nếu mất mát là bình phương sai số đơn giản thì còn dễ thở, triển khai ra là giải được. Nhưng đâu phải lúc nào nó cũng hiền đâu. Mấy dạng bài có hay không thế này thì mất mát là log loss. Nó cong queo, rất khó chiều lòng nó. Mà cái cây thì chôn tít bên trong nó luôn. Đây chính là bức tường. Mình không thể cầm cái biểu thức rối rắm này rồi đọc thẳng ra cây tốt nhất là cây nào. Cây thì vô số hình dạng, mất mát thì rối quá, gỡ không ra. Nên mình cần một mẹo. Một cách cầm cái mất mát phức tạp này rồi ngay tại chỗ mình đang đứng, đổi nó thành thứ đơn giản hơn mà mình xử được. Cái mẹo đó cũ lắm rồi. Hồi học giải tích bạn gặp nó rồi đấy. Cái mẹo từ giải tích đó tên là khai triển Taylor. Ý tưởng gọn lắm. Đó là ngay quanh một điểm mình thay cả một đường cong rắc rối bằng một đa thức đơn giản. Lấy lại đường cong mất mát hồi nãy, chọn đúng cái điểm mình đang đứng, gọi nó là A. Mình chỉ cần hiểu đường cong quanh quẩn điểm A thôi, chứ không cần biết nó làm gì ở tận đâu xa hết. Cách lười nhất là một đường nằm ngang ngay tại A, nó chỉ trùng đúng một điểm, nhích ra là chật. Cách khá hơn là vẽ đường tiếp tuyến tại A, khớp cả độ cao lẫn độ nghiêng. Giờ ở gần A, đường thẳng bám đường cong sát hơn hẳn. Đó là việc của đạo hàm bậc 1. Nhưng đường cong thì có cong, đường thẳng làm sao theo kịp. Nên thêm một bậc nữa là thay đường thẳng bằng một parabol, khớp luôn 3 thứ tại A, độ cao, độ nghiêng và độ cong. Cái parabol này ôm lấy đường cong rất khít, trong cả một vùng nhỏ quanh A chứ không chỉ một điểm. Đây là phần đóng góp của đạo hàm bậc 2.
Viết gọn lại nhé. F của x xấp xỉ F tại A cộng đạo hàm bậc 1 nhân khoảng lệch cộng 1/2 đạo hàm bậc 2 nhân khoảng lệch bình phương. Một hằng số, một số hạng độ dấp, một số hạng độ cong. Càng nhiều số hạng càng khít, mà chỉ 2 số hạng thôi ở gần A đã đủ khít rồi. Vậy kế hoạch là lấy cái mất mát rối rắm của tự mình rồi ngay tại chỗ đang đứng đổi nó thành cái parabol bậc 2 gọn gàng ngay. Mà ngay khoảnh khắc làm vậy, có 2 đại lượng cực kỳ nổi tiếng nhảy ra đấy. Rồi, làm thật nha. Hàm của tự mình là hàm mất mát. Điểm A là dự đoán hiện tại. Còn bước nhích ra khỏi A chính là cái cây mới FT sắp thêm rào. Áp Taylor bậc 2 vào. Mất mát tại dự đoán cũ cộng cây mới xấp xỉ bằng mất mát tại dự đoán cũ cộng một số hạng độ dốc nhân FT cộng 1/2 số hạng độ cong nhân FT bình phương. Và đây là khoảnh khắc đáng giá nhất của cả video này. 2 hệ số kia, độ dốc và độ cong, có tên hẳn hoi. Cái độ dốc tức đạo hàm bậc 1 của mất mát, người ta gọi là gradient, mình viết là G. Cái độ cong, đạo hàm bậc 2 gọi là Hessian, mình viết là H. Hiểu nôm na là với mỗi điểm dữ liệu, mình chỉ cần đúng 2 con số. G cho biết mất mát đang nghiêng về phía nào, H cho biết nó cong gắt cỡ nào. Vậy thôi, 2 con số cho mỗi điểm. Cộng hết các điểm lại, thêm khoản điều chuẩn vào, thì cả cái hàm mục tiêu rối rắm ban nãy gọn lại thành thế này. L mũ T xấp xỉ tổng của một hằng số cộng G nhân FT cộng 1/2 H nhân FT bình phương rồi cộng omega. Với G là đạo hàm bậc 1 của mất mát, H là đạo hàm bậc 2. Đây đúng là cái góc nhìn từ đạo hàm mà tiêu đề hứa với bạn. G là độ dốc, H là độ cong. Cái mất mát cong queo biến mất, chỗ của nó giờ chỉ còn 2 đạo hàm cho mỗi điểm. Mà khoan, sao phải xài tới cả cái thứ hai, cái độ cong H ấy? Đoạn sau sẽ rõ. Câu hỏi hồi nãy, sao phải cần tới H là cái độ cong ấy? Đa số cách boosting chỉ xài độ dốc, tức bậc 1. XGBoost xài thêm cả độ cong, tức bậc 2. Rồi chi cho mệt vậy nhỉ? Bạn coi cái cảnh bậc 1 trước, bạn đang đứng trên cái chén mất mát, độ dốc cho biết hướng nào là xuống, ngon luôn. Nhưng bước bao xa thì nó không nói. Thế là bạn phải đoán độ dài bước, đúng cái tốc độ học hồi nãy. Đoán dài quá thì vọt qua đáy, nảy tới nảy lui. Đoán ngắn quá thì bò từng tí. Giờ thêm độ cong vào cái cảnh bậc 2. Độ cong cho biết độ dốc đang đổi nhanh hay chậm. Từ đó suy ra đáy cách mình bao xa. Có cái parabol xấp xỉ trong tay rồi, bạn nhảy thẳng một phát tới đáy của nó, khỏi đoán luôn. Đằng sau là một công thức nhỏ xíu. Với bất kỳ parabol dạng ax bình phương cộng bx, đáy nằm ngay tại x bằng -b chia 2a. Độ dốc cho bạn cái b, độ cong cho bạn cái a. 2 cái đạo hàm, vậy là bước đi tốt nhất tự rơi ra. Câu mà bạn cần nhớ này: độ dốc cho biết đi hướng nào, độ cong cho biết bước bao xa. Biết độ cong là có sẵn cỡ bước, khỏi phải mò. Kiểu tính mà dùng cả độ cong này, trong toán người ta gọi là phương pháp Newton. Đó là nước bi của XGBoost. Mà bạn để ý cái -b chia 2a đó nha, lát nữa nó quay lại đấy. Vì khi mình đi giải cây tốt nhất, đáp án sẽ trông y hệt như vậy. Nhưng trước hết ta phải dọn gọn cái công thức đã. Hồi nãy mình hẹn dọn gọn công thức. Nhìn lại hàm mục tiêu vòng T, cái số hạng đầu mất mát tại dự đoán cũ, để ý nó chẳng dính gì tới FT. FT là cây mới mình đang đi tìm, còn số hạng kia thì đã chốt từ trước khi vòng này bắt đầu rồi. Vậy với việc chọn cây tốt nhất, cái số hạng đó chỉ là một hằng số nằm đó cho có. Mà hằng số thì không làm đổi chỗ cái đáy nằm ở đâu, nó chỉ nâng hay hạ cả đồ thị lên xuống thôi, nên bỏ luôn, vạch nó đi cho nó bay khỏi màn hình. Còn lại gọn tênh, tổng trên các điểm của G nhân FT cộng 1/2 H nhân FT bình phương rồi cộng cái điều chuẩn omega. Mình gọi nó là L ngã, tức hàm mục tiêu đã rút gọn. Và đây mới là chỗ đẹp này. Nhìn cái dáng nó coi. G nhân một thứ cộng 1/2 H nhân thứ đó bình phương. Đúng là một parabol theo FT. Đúng y cái dạng mình vừa học cách trị ở phần trước. Mình biết tìm đáy parabol rồi mà. Có điều vướng chút là FT đâu phải một con số đơn lẻ. Nó là nguyên một cái cây, nhiều lá, nhiều giá trị cùng lúc. Nên trước khi xài được cái -b chia 2a, mình phải sắp xếp lại cái tổng này theo từng lá. Đó là nước đi kế tiếp.
mình có cái parabol gọn rồi, nhưng FT là nguyên một cái cây. Đây là nhận xét mở khóa mọi thứ. Thử nghĩ kỹ xem, một cái cây thật ra làm gì với một điểm. Cây thả mỗi điểm vào đúng một cái lá, rồi gán cho nó giá trị của lá đó. Nghĩa là mọi điểm rơi chung một lá thì nhận y chang một giá trị. Vậy mình khỏi cần nghĩ từng điểm một nữa, nghĩ theo từng lá là đủ. Nên mình gom lại, với mỗi lá hốt hết mấy điểm rơi vào đó, cộng dồn G của chúng gọi là G lớn của lá, cộng dồn H gọi là H lớn. Vậy mỗi lá chỉ còn mang đúng hai con số, G là tổng độ dấp và H là tổng độ cong. Mấy giọt điểm hòa vào nhau thành một khối cho mỗi lá. Giờ viết lại hàm mục tiêu theo từng lá. Với mỗi lá, mình được G nhân W cộng 1/2 nhân H cộng lambda rồi nhân W bình phương. Tổng trên hết các lá cộng gamma nhân số lá. Cái lambda từ điều chuẩn lẻn vào chỗ độ cong, còn gamma nhân T thì đếm số lá. Cả hai đều từ omega ra cả. Và các bạn để ý nha, giờ mỗi cây lá là một parabol riêng theo đúng giá trị W của nó, chẳng dính gì tới mấy lá kia. Mình vừa biến một bài toán cây rối rắm thành mấy bài parabol tí hon độc lập nhau. Mà parabol thì mình biết tìm đáy rồi đấy. Rồi, mỗi cái lá là một parabol riêng. Mà hồi làm cái phương pháp Newton, mình đã hứa tìm đáy parabol thì biết cách rồi. Giờ là lúc rút cái lời hứa đó ra xài đây này. Các bạn nhìn biểu thức của một lá này. G nhân W cộng 1/2 nhân H cộng lambda nhân W bình phương. So với cái parabol tổng quát hồi nãy, AX bình phương cộng BX, thì ở đây B chính là G, còn A là 1/2 của H cộng lambda. Nhét vào công thức đáy trừ B chia 2A này. Đáy nằm tại W sao bằng trừ G chia cho 2 lần 1/2 của H cộng lambda. Số 2 với 1/2 triệt tiêu nhau. Gọn lại, W sao bằng trừ G chia cho H cộng lambda. Hay nói cách khác, lấy đạo hàm cho bằng 0, cũng ra y vậy. Đọc cho rõ nghĩa nhé. Giá trị tốt nhất của một lá bằng trừ tổng độ dốc của lá đó chia cho tổng độ cong cộng lambda. Hai cái đạo hàm cộng dồn với một cái núm điều chuẩn, vậy là đủ ra giá trị của một lá. Để ý cái lambda nằm dưới mẫu, nhớ nó từ phần điều chuẩn chứ. Lambda càng lớn thì mẫu càng to, cái W sao bị kéo nhỏ lại. Đó đúng là lambda đang làm việc của nó, là ghim cho giá trị lá đừng to quá. Vậy giờ cho mình bất kỳ hình dạng cây nào, mỗi cây lá lập tức có ngay giá trị tốt nhất, sáng hết lên. Cây coi như giải xong, với điều kiện hình dạng cố định. Nhưng hình dạng nào mới là ngon nhất đây nhỉ? Đó là câu hỏi lớn cuối cùng. Mình đã biết giá trị tốt nhất cho mỗi lá rồi. Câu hỏi tự nhiên sinh ra, giờ nhét mấy giá trị đó ngược trở lại thì hàm mục tiêu thành con số bao nhiêu? Con số đó cho biết cả cái hình dạng cây này tốt cỡ nào. Giờ mình làm phép thế đi. Đưa W sao bằng trừ G chia H cộng lambda, nhét lại vào cánh ngoặc của mỗi lá. Hai số hạng gộp lại, rút ra gọn đẹp luôn. Mỗi cây lá rốt cuộc đóng góp đúng trừ 1/2 G bình phương chia H cộng lambda. Cộng hết các lá lại, giữ nguyên gamma nhân T, mình được cái gọi là điểm cấu trúc. L ngã bằng trừ 1/2 tổng của G bình phương chia H cộng lambda, rồi cộng gamma nhân số lá. Con số này là gì đây các bạn? Là phiếu điểm cho một hình dạng cây đấy. Phần đầu càng âm thì cây khớp dữ liệu càng tốt, còn gamma nhân T thì cộng thêm khoản phạt nếu cây nhiều lá quá. Tổng càng thấp, cây càng ngon. Nó giống cái điểm độ thuần ở cây quyết định thường, nhưng được dựng từ G với H. So hai hình dạng coi, cây này điểm thấp, ngon, sáng lên nào. Cây kia điểm cao hơn, thường thôi, để xám thôi. Vậy là mình có cách chấm điểm mọi hình dạng cây bằng đúng một con số. Nhưng đây là cái bẫy dẫn tới màn cuối, đó là có bao nhiêu hình dạng cây để mà chấm. Nhiều tới chóng mặt, chấm hết là chuyện bất khả thi. Nên XGBoost chơi chiều tham lam. Mình sẽ nói kỹ hơn một chút ở phần sau. Các bạn biết XGBoost chơi kiểu tham lam thế nào không? Đó là nó dựng cây từng mảnh một, từ trên xuống, lúc nào cũng vớ lấy nước đi tốt nhất ngay tại chỗ. Bắt đầu với tất cả dữ liệu nằm chung một nút, từ cây gốc. Câu hỏi đặt ra là chia nút này làm đôi sao cho tốt nhất.
chọn một đặc trưng, ví dụ số lần ghé, rồi dê một cái ngưỡng chạy dọc theo nó. Mỗi vị trí ngưỡng là một phương án chia, ghé hơn một lần, hay hơn 2, hay hơn 3 lần đây. Với mỗi phương án, mình đo xem cú chia đó cải thiện được bao nhiêu, lát nữa nói chính xác đo kiểu gì. Lấy phương án thắng, chia ngay đó, rồi lặp lại đúng chiêu này trên từng nhánh con. Cách tham lam là cứ chọn nước tốt nhất tại chỗ, lặp hoài. Vậy là mọi thứ xoay quanh đúng một con số, nhưng cú chia này giúp được bao nhiêu? Con số đó có công thức hẳn hoi đấy, và nó chính là trái tim, là cách XG Boost lớn lên X. Đây rồi, cái con số mình cần. Người ta gọi nó là gain. Ý tưởng đơn giản thôi, so điểm cây trước và sau khi chia, xem khá lên được bao nhiêu. Trước khi chia, cái nút này là một cái lá duy nhất. Chất lượng của nó dựng từ tổng độ dấp và tổng độ cong của cả nút, gọi là G và H, với G bằng G trái cộng G phải, H cũng vậy. Sau khi chia thành hai lá, lá trái có tổng riêng G trái, H trái, lá phải có G phải, H phải. Mỗi lá đóng góp chất lượng của nó, đúng cái dạng G bình phương chia H cộng lambda quen thuộc. Vậy gain bằng chất lượng lá trái cộng chất lượng lá phải trừ chất lượng nút cha, tất cả nhân 1/2 rồi trừ gamma, vì chia ra là thêm một lá, mà gamma thì tính phí mỗi cái lá. Mình viết đầy đủ nhé. Gain bằng 1/2 bằng ngoặc G trái bình phương chia H trái cộng lambda cộng G phải bình phương chia H phải cộng lambda trừ G tổng bình phương chia H tổng cộng lambda đóng ngoặc rồi trừ gamma. Đọc kỹ cái logic nha. Cái ngoặc đó đo xem hai đứa con sạch hơn nút cha được bao nhiêu. Nếu mức khá lên đó vượt qua khoản phí gamma thì gain dương, đáng để chia. Mỗi phương án chia hồi nãy đều được gắn đúng con số này. XG Boost vớ lấy cái cao nhất, tách một cái một luôn. Các bạn nhớ đúng một luật, chỉ chia khi gain dương. Cố hết sức mà vẫn không vượt nổi gamma thì để yên cái nút đó. Mà cái gamma nhỏ xíu cuối công thức ấy, nó đang âm thầm là một lưỡi dao cắt tỉa đấy. Rồi, cụ thể thì gamma là mức lợi tối thiểu mà một cú chia phải kiếm được. Thấp hơn ngưỡng đó là cú chia không đáng với cái lá mọc thêm. Nhưng có một cú đắt léo hay ho đây này, cũng là đính chính nhẹ cho điều mình nói lúc nãy. XG Boost không dừng ngay khi thấy một cú chia có vẻ yếu. Nó cứ cho cây mọc bung ra tới độ sâu tối đa trước đã, xong rồi mới cầm dao đi ngược từ lá lên gốc, tỉa bỏ những cú chia nào không vượt nổi gamma. Mọc trước, tỉa sau. Nhưng sao phải mọc giờ cắt nhỉ? Vì nhiều khi một cú chia tạm tạm lại mở đường cho một cú cực mon ngay bên dưới. Dừng sớm là mất luôn cú đó. Nên XG Boost chịu một bước hơi yếu, miễn bên dưới có bước mạnh đang chờ, rồi mới tỉa mấy nhánh thật sự không đáng. Còn gamma là cái núm chỉnh độ gắt của lưỡi dao. Vặn gamma lên cao, dao sẽ khó tính, nhiều nhánh bị tỉa, cây gọn, ít bị quá khớp. Hạ gamma xuống, dao nó dễ tính, cây rậm rạp hơn. Vậy là đủ bộ đồ nghề rồi. Gain để chọn chỗ chia, W sao để tính giá trị mỗi lá, gamma để tỉa bớt mỡ thừa. Giờ ráp hết lại, chạy thử trên một ví dụ nhỏ cho thấm nhuần. Ngay phần sau nha. Ok, giờ mình bắt tay vào làm bằng số thật luôn. Đây là bảng dữ liệu nhỏ hồi đầu. Vài người, số lần họ ghé và họ có quay lại hay không. Cây đầu tiên nên mình xuất phát từ dự đoán mặc định. Ai cũng cho xác suất quay lại là 1/2. Từ đó tính G với H cho từng người. G đơn giản là P trừ nhãn thập, còn H là P nhân 1 trừ P. Mà tại 1/2 thì H của ai cũng bằng 0,25 y chang nhau cả. Vậy mấy người không quay lại, tức nhãn 0, có G bằng 0,5. Mấy người quay lại, tức nhãn 1, có G bằng trừ 0,5. Còn H thì đồng loạt 0,25. Đúng hai con số cho mỗi người, y như mình đã nói lúc nãy. Giờ thử một cú chia nhé. Khách này có ghé hơn 3 lần không? Cú này phân loại rất gọn. Nhóm ghé ít thì toàn không quay lại, nhóm ghé nhiều thì toàn quay lại. Cộng dồn G và H mỗi bên. Bên trái ra G với H của nó, bên phải cũng vậy. Nhét vào công thức gain. Đây mình cho lambda bằng 1, gamma bằng 0 cho gọn ví dụ nhé. Gain ra dương rõ ràng, vậy cú chia này đáng làm, chốt. Rồi tính giá trị mỗi lá bằng V kép ra bằng trừ G chia H cộng lambda. Lá trái ra số âm, đẩy dự đoán xuống, nhưng về không quay lại.
lá phải ra số dương, đẩy lên nhưng về có quay lại. Nhân thêm tốc độ học, vậy là xong cái cây đầu tiên. Mình dựng bằng tay, bằng đúng mấy công thức nãy giờ. Một cây xong, giờ lặp lại. Mỗi cây mới nhìn vào chỗ còn sai rồi nhích tiếp để xem sai số nó giảm đi như thế nào nhé. Hồi nãy mới có một cây thôi, mà cái chiêu của boosting nằm ở chỗ là nó không dừng ở một cây. Thêm cây nữa, rồi cây nữa. Mỗi cây dọn nốt phần mà mấy cây trước để lại. Cây một đoán thô một phát. Nhìn một điểm dữ liệu này, dự đoán của nó nhích được một đoạn về phía đáp án thật, nhưng vẫn còn hở một chút. Cây 2 đọc cái khoảng hở đó rồi nhích tiếp. Cây 3 nhích thêm. Cái đoạn đỏ hồi nãy co lại sau mỗi vòng. Nhìn toàn cảnh, đường mất mát tụt xuống từng nấc khi cây chồng lên cây. Mỗi cây bào đi thêm một chút sai số. Và đây mới là chỗ hay này. Không có cây nào giỏi cả. Mỗi cây cạ èo, yếu xìu, đoán chỉ nhỉnh hơn ăn may chút xíu. Nhưng cộng hàng trăm cái cây yếu đó lại, đứa sau sửa cho đứa trước, thì nó ra một mô hình thật sự khỏe. Đó là cốt lõi của boosting. Đại loại như nhiều ông thầy dở ghép lại thành một ông thầy giỏi. Mà nhớ cái tốc độ học ấy, mỗi cây chỉ bước một bước nhỏ nên cần nhiều cây. Nhưng chính cái sự dè dặt đó, cộng với mấy khoản điều chuẩn đã cài, giữ cho mô hình khỏi học vẹt nguyên bộ dữ liệu. Lõi thuật toán giờ coi như đủ, nhưng dữ liệu thật thì lộn xộn lắm, đầy lỗ hổng luôn, đầy chỗ thiếu giá trị. XGBoost sửa cái ô trống trơn đó kiểu gì nhỉ? Dữ liệu thật thì đầy lỗ. Cái ô số lần ghé của một người có khi bỏ trống, không ai ghi lại. Đa số thuật toán gặp ô trống là tịt, bắt bạn đoán đại một giá trị điền vào trước. XGBoost không đoán. Ở mỗi cú chia, nó học ra một hướng mặc định cho mấy điểm bị thiếu. Kiểu, lỡ không biết thì cứ đi lối này. Quyết định hướng nào kiểu gì đây? Đây mới hay này. Dù giá trị đặc trưng bị thiếu, mình vẫn biết nhãn của điểm đó, nên vẫn có G với H như thường. Vậy thử luôn. Ta đẩy hết mấy điểm thiếu sang trái thì gain bao nhiêu? Đẩy hết sang phải thì gain bao nhiêu? Hướng nào gain cao hơn thì thắng, thành hướng mặc định của riêng cái nút này. Nên ở cú chia này, thiếu có thể đi trái, ở cú chia khác, thiếu lại đi phải. Học theo từng nút, từ dữ liệu, chứ không phải một luật cứng nhắc kiểu lúc nào cũng sang phải. Còn được cái lợi là khi quét điểm chia, nó chỉ ngó mấy giá trị có mặt, thành ra dữ liệu thiếu lại làm nó chạy nhanh hơn, chứ không chậm đi. Khỏi điền phần khuyết, khỏi phải tiền xử lý lằng nhằng, cứ đưa nguyên mấy cái lỗ vào. Lỗ hổng là một kiểu áp lực từ đời thật. Kiểu còn lại là cỡ dữ liệu hàng triệu dòng. Làm sao tìm điểm chia cho nhanh trên đống khổng lồ đó? Mảnh cuối của chữ Extreme xuất hiện ngay đây. Rồi, mình nói lại một chút, cái áp lực còn lại từ đời thật là cỡ dữ liệu. Các bạn nhớ cái màn quét điểm chia tham lam chứ? Nó thử từng chỗ cắt một trên đặc trưng, vài trăm dòng thì ngon, chứ 100 triệu dòng quét kiểu đó là đuối. Nên với dữ liệu lớn, XGBoost không xét từng điểm. Nó xài một mẹo xấp xỉ. Nó bầm khoảng giá trị của đặc trưng thành vài cái thùng, giờ chỉ thử cắt ở ranh giới giữa các thùng. Thay vì cả triệu chỗ cắt, giờ thử chừng vài trăm. Bật vạch chia thùng ở đâu nhỉ? Theo phân vị, mỗi thùng chứa lượng dữ liệu xấp xỉ bằng nhau. Cung xoáy của XGBoost là không bằng theo số lượng, mà bằng theo trọng số Hessian. Các bạn nhớ H đóng vai trọng số mỗi điểm trong cái parabol không? Nên thùng được cân theo cái tổng H. Đó gọi là weighted quantile sketch hay phác thảo phân vị có trọng số. Rồi histogram đẩy thêm một nấc, mỗi thùng chỉ giữ tổng G và tổng H gom lại, một biểu đồ cột nhỏ. Muốn tìm chỗ cắt tốt nhất thì lướt qua mấy cái cột đó, không đụng tới dữ liệu thô. Quét vài trăm cột thay cho cả trăm triệu điểm. Lối histogram này là cỗ máy mặc định trong XGBoost đời mới từ phiên bản 2.0, vừa nhanh vừa nhẹ bộ nhớ, chia việc song song ngon lành. Chính cái màn biến một cú quét khổng lồ thành một cú quét tí hon này góp phần lớn làm nên chữ Extreme trong cái tên đấy các bạn. Tới đây mình đã thấy đủ mọi bánh răng rồi. Nào là hàm mất mát, G với H, gain, giá trị lá, vòng lặp và mấy kỹ thuật giúp nó co giãn. Giờ mình lùi lại một bước, nắm cả cỗ máy chạy cùng lúc xem sao nhé. Rồi, giờ khởi đầu bằng một câu hỏi là nãy lúc này mình sai cỡ nào? Đó là hàm mất mát. Nhưng mình không vật lộn trực tiếp với nó. Mình tóm tắt nó tại điểm dự đoán hiện tại bằng đúng hai con số mỗi điểm. G độ dốc và H độ cong. Cái mẹo Taylor đó dùng được cho bất kỳ hàm mất mát nào. Và hai con số G và H này chính là nhiên liệu để dựng một cái cây. Trong cây, gain quyết định chia ở đâu. Nó tham lam, mỗi bước vớ lấy cú cắt tốt nhất. W sao bằng trừ G chia H cộng lambda,
định ra giá trị mỗi lá. Gamma tỉa bỏ mấy cú chia không đáng. Cây xong thì được cộng vào dự đoán năng chạy, nhưng chỉ một bước nhỏ, đó là tốc độ học giữ cho mình đừng vội. Suốt quá trình, điều chuẩn lambda với gamma âm thầm giữ cho cây nó gọn. Rồi vòng lặp, dự đoán khá hơn một chút, phần còn sai cũng đổi, ra G với H mới. Mình dựng cây kế tiếp trên đó. Vòng này qua vòng khác, cây yếu nối cây yếu, sai số tan dần, một mô hình khỏe lộ ra. Bao quanh tất cả là phần kỹ nghệ làm nên chữ Extreme. Đó là phớt lờ được giá trị thiếu, gom dữ liệu khổng lồ vào histogram để co giãn. Đó là XGBoost, một ý tưởng gọn, lấy đạo hàm dẫn đường cho cây, làm tới nơi tới chốn. Sắp xong rồi, còn một chút nữa thôi, một mảnh ghép nữa. Rồi, cái mảnh ghép đó là nó nhanh tới cỡ nào nhỉ? Nhờ cách sắp xếp dữ liệu theo khối, việc sắp xếp nặng nhọc chỉ là một lần. Sau đó, mỗi vòng huấn luyện gần như tỷ lệ thẳng với lượng dữ liệu. Đó là bí quyết nuốt hàng triệu dòng mà máy không gục. Viết ra thì độ phức tạp nhìn hơi rối, nhưng ý chính rất dễ thấy. Nó gần như tướm tính theo dữ liệu nên nó co giãn lên tập khổng lồ ngon lành. Và sau tất cả đồng toán này, Taylor, Gain, W sao, cắt tỉa, histogram thì đây mới là cú chốt. Đó là xài XGBoost thật ra chỉ tốn chừng 3 dòng code. Thư viện giấu hết bộ máy bên trong, mình chỉ đưa dữ liệu vào, gọi feed rồi predict. Ngó lại một chút nhé. XGBoost ra đời năm 2014 từ công trình của Tianchi Chen, viết thành bài báo năm 2016, tới giờ vẫn cập nhật đều, bản mới nhất vừa ra năm nay. Với dữ liệu bảng cỡ vừa, nó vẫn là thứ dân chuyên nghiệp với lấy đầu tiên. Muốn đi xa hơn thì mấy người anh em LightGBM với CatBoost lấy đúng mấy ý tưởng này rồi rẽ theo hướng riêng. Đề tài này khá ngon cho một video sau các bạn nhỉ. Vậy đó, một hàm mất mát, hai cái đạo hàm và những cái cây học từ chính lỗi của mình, nó gộp lại thành một trong những công cụ đáng tin nhất của máy học. Cảm ơn bạn đã xem hết tới đây nha. Nếu video giúp bạn vỡ ra được chỗ nào đó, bấm đăng ký kênh để đón phần sau nha. Hẹn gặp các bạn ở video kế tiếp.